Xin chào các bé. Bây giờ cô Hà Châu sẽ hướng dẫn các bé vẽ và tô màu cây quất. Rồi chúng mình cùng nghe cô đọc bài thơ Cây quất nhé. Bài thơ Cây quất, tác giả Hà Châu. Cây quất thân gỗ, vỏ xám sân xuôi, nhánh mọc bốn phương, xum xuê trĩu quả. Cây xanh lá đậm, tươi tốt quanh năm, nở hoa màu trắng, hương thơm nhẹ nhàng. Quất tròn màu cam, vị chua muối mọng, trái sai sung túc, chúc nhau hạnh phúc, năm mới đủ đầy. Cô vừa đọc xong bài thơ Cây quất rồi đấy các bé ạ. Chúng mình thấy bài thơ này có dễ thuộc không nào? Bây giờ cô mời các bé cùng xem cô tô màu bức tranh cây quất và cùng nghe cô đọc lại bài thơ Cây quất một lần nữa nhé. Bài thơ Cây quất, tác giả Hà Châu. Cây quất thân gỗ, vỏ xám xuân xuôi, nhánh mọc bốn phương, xum xuê trĩu quả. Cây xanh lá đậm, tươi tốt quanh năm, nở hoa màu trắng, hương thơm nhẹ nhàng. Quất tròn màu cam, vị chua muối mọng, trái sai sung túc, chúc nhau hạnh phúc, năm mới đủ đầy. Các bé đã nhớ bài thơ chưa nào? Bây giờ cô Hà Châu sẽ đọc lại cho các bé nghe một lần cuối nhé. Bài thơ Cây quất. Cây quất thân gỗ, vỏ xám xân xuôi, nhánh mọc bốn phương, xum xuê trĩu quả. Cây xanh lá đậm, tươi tốt quanh năm, nở hoa màu trắng, hương thơm nhẹ nhàng. Quất tròn màu cam, vị chua muối mọng, trái sai sung túc, chúc nhau hạnh phúc, năm mới đủ đầy. Chúng mình xem này, cô đã sắp tô màu xong bức tranh về cây quất và vừa đọc cho chúng mình nghe bài thơ Cây quất rồi phải không ạ? Bây giờ đã đến lúc nói lời tạm biệt rồi. Cô Hà Châu xin chào và hẹn gặp lại các bé. Xin chào!